Our story today takes us back to 1978 in Olac, or Vietnam, where a mysterious and unsettling event unfolded, later recounted by a monk who witnessed it firsthand. It is a haunting tale of karma, reincarnation, and the lingering consequences of a past life tied to a young woman named Ngọc Hạnh, who would later become a nun at the revered Trúc Lâm Temple in Đà Lạt, Olac, or Vietnam. Khi đó, cô là một nữ sinh viên năm cuối, trường Đại học Sư phạm Huế. Cả gia đình cô trước nay đều không biết đến đạo Phật là gì. Cô đang lưu trú trong cư xá của đại học, vì nhà ở tận dưới quê xa. Một hôm, trường cho nghỉ nhiều ngày để ôn thi tốt nghiệp, nên cô tranh thủ về thăm nhà luôn. Cô thức đêm ôn bài, thì đến giữa khuya, bất ngờ có một con rắn lớn bò qua cửa sổ vào phòng. Cô hét lên, đánh thức cả nhà. Cha cô đang ngủ tỉnh dậy, cầm cây then cửa phóng về hướng con rắn và lập tức đập chết nó. Not long after that terrifying incident, Ngọc Hạnh father suddenly stopped eating. His health declined rapidly day by day with no clear cause, despite seeking treatment in many places. Then one day, news came that he had passed away. Upon hearing this, Ngọc Hạnh immediately put her studies on hold and returned to her hometown to attend his funeral before the burial rites began. What shocked her entire family and relatives, however, were the strange and unexpected actions she began to display upon arriving home. Ngọc Hạnh về tới nơi, hùng hổ từ ngoài chạy vào nhà, gạt tất cả mọi người ra và hùng hổ chạy vào nơi đặt quan tài cha. Đến nơi, cô dùng hai tay trần bứt tất cả dây buộc quan tài, mở tung cái nắp hòm, moi dứt ra mọi vật dụng tẩm liệm rườm rà phủ trên xác, cho đến khi lộ gương mặt cha cô. Mọi người quá bất ngờ, không kịp phản ứng để ngăn cô lại. Cứ ngỡ cô gái thương cha, muốn nhìn cha lần cuối. Ai ngờ, cô bất ngờ dùng 10 ngón tay cào cấu gương mặt cha cho rách nát, xong chạy ra giữa đường cười ha hả, la lên, ta đã trả được mối thù, ta đã trả được cả hai mối thù. Sau đó cô đọc lên một bài thơ dài. Theo đó, người ta biết được cô đã bị quỷ nhập. Câu chuyện đại khái như sau. Nhiều kiếp về trước, cô là một người đàn ông đã có vợ. Người đàn ông này ngoại tình rồi về giết vợ. Người vợ chết trong tâm trạng uất hận, nên đã tái sinh làm con rắn. Con rắn bò vào nhà, toan cắn chết cô để trả mối thù xưa, thì lại bị cha cô đánh chết. Thần thức của người đàn bà bị tình phụ kiếp trước, tức của con rắn bị giết kiếp này, đã nhập vào Ngọc Hạnh, bắt cô phải cào nát mặt cha mình. After that tragic incident, Ngọc Hạnh began to experience episodes of spirit possession, and her life became filled with ongoing misfortunes. Having never been exposed to the Buddha's teachings, she could only turn to divine beings, praying earnestly for help to resolve the karmic entanglement she was caught in. Unknowingly, her sincere prayers reached a Zen master who had passed away more than 200 years earlier. In a rare spiritual response, the master entered her consciousness and guided her to begin a path of spiritual practice under the guidance of a head monk at Trúc Lâm Temple. However, the vengeful spirit of the snake continued to possess her, disrupting her each time she considered abandoning her practice. With deep compassion and insight into their karmic bond, the head monk offered teachings to both the spirit and to Ngọc Hạnh. Sư trưởng tôi bảo hồn ma, bây giờ ta quy y cho ngươi. Ngươi hãy theo Phật, đừng theo cô gái này nữa, ngươi chịu không? Sư trưởng tôi làm phép thọ tam quy cô, cho cả Ngọc Hạnh, lẫn hồn ma đang mượn xác cô. Hồn ma được đặt pháp danh là tâm tính, còn Ngọc Hạnh pháp danh là tâm tưởng. Từ đấy cô được yên ổn tu hành, không bị quấy nhiễu nữa. Sometime later, during a quiet meditation session, the head monk was unexpectedly approached by nun Tâm Tưởng, who hurried in and respectfully addressed him. Qua thân xác tâm tưởng, tâm tính nói, dạ bạch sư trưởng, con không theo cô ấy nữa. Con đã tìm được chốn đầu thai. Nay đến xin cảm tạ và từ biệt sư trưởng. From that time onward,
Nun Tâm Tướng devoted herself wholeheartedly to diligent spiritual practice, while her family also embraced the three jewels and became lay Buddhists. This story teaches us that all suffering and enmity arise not by chance, but from the law of cause and effect, woven through karmic ties accumulated over many lifetimes. Only through love, sincere repentance, letting go, and steadfast Dharma practice can we truly open the path to liberation and enlightenment. Supreme Master Ching Hai, vegan, once shared a profound story illustrating the power of forgiveness and the futility of revenge. Hồi xưa có cái chuyện gì đó mà có người nào đó trả thù, nghĩa là bức hiếp người nào đó, phải không? Rồi cái người kia nhất định muốn trả thù, thì phải làm hết cách mình đặng mà cho mình có quyền lực á, có tiền bạc, có danh vọng để mà đánh trả lại người đó. Thì cái lúc mà cái người đó bị đánh thì người đó còn đau khổ, còn nghèo khổ, còn yếu đuối, không có thể nào đánh được cái người kia, tại người kia giàu có, quyền lực sang trọng. Thì anh mới nuốt hận như vậy, mà để chờ một ngày mình thành đạt mà trả thù người kia. Cái khi mà anh chàng này mà bị hiếp đáp đó, thành đạt rồi đó, thì cùng lúc đó hay là trước đó cái người mà hồi xưa hiếp đáp anh ta đó thì nghèo khổ đói khát, nó trở ngược lại rồi, yếu đuối, không ai bênh vực nữa. Cho nên thôi anh cũng không trả thù luôn. Rồi có người hỏi anh tại sao hồi xưa á người ta hiếp đáp đánh đập anh như vậy, oan ức anh như vậy mà anh không trả thù? Tại hồi xưa anh không trả thù, không nói làm gì, bây giờ anh đã có quyền lực, anh đã đầy đủ sức mạnh trong tay, mà tại sao anh không trả thù? Thì anh chàng kia nói rằng hồi xưa tôi không trả thù được tại bởi vì tôi yếu đuối, tôi không có ai bên vực tôi không có lực lượng, trả thù là tôi chết. Nhưng mà bây giờ tôi trả thù được, nhưng mà thấy người kia yếu đuối tôi trả thù được, nhưng mà vậy là mạnh hiếp yếu, cũng giống như người kia, thôi tôi cũng không trả thù luôn. Lần nào cũng ok, dẹp. Lần nào cũng dẹp, thấy không? Đó, vậy là đúng vậy, nói vậy là rất đúng, đúng như con đường. Through this story, we see how understanding and forgiveness dissolve the endless chain of hatred. Our deepest gratitude to the most compassionate Master for reminding us that choosing compassion over revenge not only frees others, it frees ourselves, aligning our hearts with the true essence of spiritual practice. As we conclude, may the lessons from today's stories awaken in us a deeper awareness of the law of cause and effect, and inspire us to cultivate peace, virtue, and inner clarity on the journey toward true liberation.